Kìa, ông là ai? Dạ thưa bà, tôi là một kẻ từ miền xa xôi lầm, đạp sương hàng gió tuyết trở về đây. Để làm gì? Để kể cho bà nghe một câu chuyện. Chuyện ban đầu của hai kẻ yêu nhau, chuyện thương đau của một kẻ sắp đăng trình. Hôm qua tôi mới về ngang nơi hò hẹn cô, thì mới hay rằng người con gái ấy đã sang sông. Thôi, ông hãy đi đi, ông đừng làm cho tôi thêm bàng hoàng xúc động. Ông hãy đi đi và ông hãy đi đi. Bà ơi, tôi sẽ ra đi và đưa tiễn một mùa thu vào trong một giấc mơ buồn bã. Rồi một chiều nào đó bà dừng chân nơi quán là, xin bà hãy dành lại phút giây hoài niệm kẻ đăng trình. Tôi đã ra đi là chấp nhận cho mình một cuộc sống bên trời cô độc, như một loài chim buồn lạc lõng giữa đêm sương. Bà ơi, có những phút giây nào bà chẳng nhớ nhớ thương thương vì một kẻ đã cùng bà một thời hẹn ước. Và xin bà hãy quay về dùng kỷ niệm và khoác cho nhau vài giọt lệ ban đầu. Ông là ai mà giọng nói của ông nghẹn ngào nức nở, nhắc chuyện ban đầu của hai kẻ yêu nhau. Phải chăng ông là kẻ đã bỏ ra đi và để lại sau lưng niềm trong lành? Bà ơi, ví như tôi và bà cùng thể hẹn ước, thì buổi chia ly và giấc mơ xưa cũng không còn gì nữa. Ly rượu tân hôn đang nồng nực phía loan phòng. Bà hãy bình yên phát áo theo chồng, trong khi đó bà đã tận hưởng một vàng son hoa mộng, bỏ lại bên đường vài kỷ niệm đơn sơ. Tôi đến đây chúc tụng cho bà đêm hôn lễ được vô vàn hạnh phúc, và xin bà hãy quên đi những gì đêm gặp gỡ, cho dầm trời xa không bờ ngỡ mộng sông hồ. Tâm ca quyết lòng vĩnh viễn xa em, để cho bà được bình yên lên kiều cười. Đó là quyết định của sư mẫu em, em không thể nào cãi người đưa. Bà ơi, dù muốn dù không, bà cũng trở thành là vợ của người ta. Còn tôi là một kẻ đứng bên lề hạnh phúc, có tiếc thương nào rồi cũng bằng ly biệt, thì mộng mị nào cũng tan cuộc giữa canh sương. Thì thôi, đường bà đi, đường tôi bước, chẳng gót quang hà vào một sáng mùa đông. Tôi sẽ dừng chân nơi thuyền đồi có làng, để lắng nghe chim quyên rộn ra kêu sầu. Đó là lúc bà được bình yên lớn kiểu cưới, bên cạnh người chồng và những đứa con sinh. Còn tôi suốt cuộc đời vô định hướng, thì bụi sông hồ sẽ dùi lấp bước chân quang. Ồ. Xin chào chú.